Xin chào các bạn, mồng tơi và rau muống thường được trồng bằng hạt. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn thêm một cách trồng khác, đó là trồng mồng tơi và rau muống bằng thân. Ưu điểm của cách này là không cần phải gieo hạt, tận dụng được phần thân để trồng. Nhược điểm là chỉ trồng được số lượng ít, thích hợp với các bạn trồng trong khay chậu ở nhà phố. Đây là mồng tơi được mình mua về nè các bạn. Mình sẽ lặt phần non, phần thân mình sẽ giữ lại để trồng. Các bạn nên lựa những thân nào to mập, còn thân mồng tơi nào ốm yếu, mảnh mai quá thì các bạn nên loại bỏ. Phần thân mình sẽ đem đi trồng. Đây là những khay trồng rau từ các đợt trước. Bây giờ mình sẽ cải tạo lại đất để trồng. Do thời tiết lúc này nắng rất nóng, cho nên sau vài ngày không được tưới nước thì đất rất khô. Để cải tạo lại thì mình sẽ xới đất lên. Sau khi xới lên thì mình thấy đất hơi đầy, cho nên mình sẽ hốt ra bớt. Lượng đất cách miệng chậu khoảng 6-7 cm. Tiếp theo mình cho phân hữu cơ vào. Phân hữu cơ các bạn sử dụng phân bò, phân dê, phân gà gì cũng được, miễn là các bạn sử dụng loại phân đã ủ hoai, hoặc các bạn sử dụng loại phân đóng túi đã qua xử lý. Mình cho một lớp phân hữu cơ dày khoảng 3 cm. Sau đó mình trộn đều, trải ra cho bằng phẳng. Mình lại tiếp tục rắc thêm lên bề mặt một lớp phân hữu cơ mỏng. Lớp này mỏng thôi các bạn, để giúp tăng dinh dưỡng cho đất. Như vậy là xong rồi đó các bạn. Trước khi trồng thân mồng tơi vào khay thì mình sẽ tưới nước cho ướt đều. Mình ghim vào, các bạn không nên ghim quá sâu. Các bạn ghim vào khoảng 1,5 đến 2 cm là vừa, đủ để thân mồng tơi đứng vững là được. Mỗi cây cách nhau khoảng 10 cm. Như vậy là xong rồi đó các bạn. Tiếp theo mình sẽ trồng rau muống bằng thân. Các bạn mua được loại rau muống thân to mập mạp như thế này thì sẽ rất dễ trồng. Còn các bạn mua loại rau muống có thân dài, ốm như thế này thì sẽ khó trồng hơn. Loại thân to lúc nãy thì trồng tỷ lệ sống rất cao, còn loại này khi trồng sẽ có hao hụt. Mình sẽ lựa ra những cây to khỏe nhất để trồng. Mình sẽ giữ lại hai mắt dài nhất bên dưới. Mình cắt bên dưới cái mắt như thế này, bởi vì khi mình ghim xuống thì phần rễ sẽ mọc ra từ cái mắt này. Các bạn cắt sát bên dưới cái mắt nha các bạn. Tiếp theo mình cắt phía trên cái mắt thứ hai. Một đoạn thân nên có tối thiểu hai mắt, khi trồng sẽ dễ thành công hơn. Với loại rau muống cọng to mập mạp thì mỗi thân thì mình có thể cắt ra làm nhiều đoạn, mỗi đoạn có tối thiểu hai mắt. Bây giờ mình sẽ trồng số thân này. Trộn đất cũng tương tự với mồng tơi. Mình ghim cạn thôi các bạn, mình ghim sâu khoảng 1 đến 1,5 cm, đủ để cây đứng vững là được. Mình không nên ghim quá sâu. Mình ghim sát như thế này. Ghim xong thì mình sẽ tưới nước cho ướt đều. Các bạn lưu ý là trồng vào lúc chiều mát. Sáng hôm sau mình sẽ cho cây ra nắng bình thường. Khi nào các bạn thấy đất hơi khô thì các bạn sẽ tưới nước. Các bạn tưới nước vào lúc sáng sớm hoặc chiều mát. Các bạn lưu ý là trong giai đoạn này các bạn không nên tưới nước quá nhiều. Đất quá ẩm ướt sẽ làm cho cây dễ bị úng. Mồng tơi này các bạn, mồng tơi trồng bằng thân rất dễ, tỷ lệ sống rất cao.
Trong giai đoạn cây vừa mới nhú lá như thế này, các bạn bón bổ sung phân đạm cá sẽ rất tốt. Mình sẽ chia sẻ cách làm phân đạm cá trong những video sau. Rau muống sau 10 ngày trồng bằng thân này các bạn. Như mình có nói lúc đầu là loại rau muống có thân nhỏ ốm thì tỷ lệ hao hụt sẽ cao. Có nhiều cây bị chết. Các bạn trồng loại rau muống có thân to, lá to thì tỷ lệ sống cao hơn. Mồng tơi sau 3 tuần trồng nè các bạn. Hôm nay mình sẽ thu hoạch đợt đầu. Đợt thu hoạch đầu tiên này chưa có nhiều ngọn đâu các bạn. Phải từ đợt thứ 2 trở đi mới có nhiều ngọn. Rau muống trồng bằng thân sau 3 tuần. Mình sẽ thu hoạch mồng tơi. Đợt đầu tiên này khi cắt thì các bạn chừa khoảng 2-3 mắt lá để nó tiếp tục ra nhiều ngọn mới nha các bạn. Những ngọn nhỏ như thế này mình cũng nên cắt để đợt sau ra nhiều hơn. Mình chừa khoảng 2-3 mắt lá nha các bạn. Mình cũng chừa vài mắt lá. Sau khi thu hoạch xong thì mình sẽ bón thêm phân hữu cơ. Do mình trồng hữu cơ cho nên mình chỉ bón phân hữu cơ chứ mình không sử dụng phân hóa học. Mình bón một lớp mỏng lên bề mặt. Các bạn có phân đạm cá, các bạn bón bổ sung định kỳ sẽ rất tốt. Mình sẽ chia sẻ cách làm phân đạm cá trong những video sau. Bón phân xong mình sẽ tưới nước. Sau 10 ngày thì mình tiếp tục thu hoạch đợt thứ 2. Đợt 2 này thì mồng tơi đã ra nhiều ngọn hơn nè các bạn. Mình thu hoạch hơi trễ cho nên ngọn mọc hơi dài. Lần thu hoạch này mình thấy phân trong khay vẫn còn nhiều. Đến đợt thu hoạch thứ 3 mình mới bổ sung thêm phân hữu cơ. Được một thau đầy luôn nè các bạn. Mình trồng hoàn toàn hữu cơ, không sử dụng phân hóa học và thuốc hóa học trong quá trình trồng, cho nên tuyệt đối an toàn cho sức khỏe. Rau muống đợt thứ 2. Rau muống sau khi cắt ngọn thì mình thử nghiệm trồng bán thủy canh. Mình sẽ cập nhật và chia sẻ với các bạn sau.